Chào các anh chị. Thì bây giờ trước mắt là tôi nói với tới cái vấn đề gọi là vũ trụ. Thì cái video clip này tôi chỉ dành riêng để nói về cái vấn đề vũ trụ thôi. Thì ở trong mỗi một cái dải ngân hà đó, như là cái hệ mặt trời đó, thì có bao nhiêu vì sao đó, có bao nhiêu cái hành tinh đó, thì hầu như các anh chị biết hết rồi. Và ở trong cái vũ trụ đó là những cái dải ngân hà khác nhau đó, là đa phần cái cơ cấu đều giống hệt nhau. Khi mà các anh chị đã giải ra cái bài toán gọi là lực hút trọng lực đó, nằm trong hai cực đó, là các anh chị có thể đi tới những cái vũ trụ khác, chứ không có riêng gì hệ mặt trời. Và cái vấn đề còn lại sau cùng của các anh chị luôn á, chỉ là cái dưỡng khí thôi. Tại vì khi các anh chị giải được cái bài toán 520 cực rồi đó, là chính cái 520 cực nó sẽ tạo ra áp suất. Mà khi các anh chị bay ra vũ trụ, các anh chị cũng không cần ở trong một cái buồng lái gọi là tròn như vậy nữa. Các anh chị có thể đóng hình con tàu. Các anh chị chỉ cần đứng trên bon tàu thôi. Các anh chị chỉ cần đứng trên bon tàu thôi. Các anh chị vẫn có thể sống được ngoài vũ trụ. Và cái bài toán áp suất, cái bài toán áp suất đưa được giải rồi đó, thì cái bài toán còn lại chỉ là dưỡng khí. Mà dưỡng khí ở đây theo mà tôi biết ở ngoài vũ trụ bao la đó, thì cái khí, cái cái không khí cũng có chứ không phải là không. Nó có nhiều khí lắm chứ nó không phải là không có. Nhưng mà cái khí chủ yếu của nó là khí CO2, chứ nó không phải là khí oxy, và nó không có phù hợp cho sự sống. Nhưng mà cái khí để mà chuyển hóa cái khí CO2 mà thành cái khí oxy đó, thì các anh chị nó quá trời đơn giản. Là cái chuyện hàng ngày nó diễn ra trước mắt các anh chị, đó là những cái cây xanh đó, là cái quy trình mà quang hợp của cây xanh đó, là cái chất diệp lục đó, nó quang hợp để mà tạo ra khí oxy đó. Thì nó quang hợp làm sao thì mình cứ chế ra cái máy giống vậy thôi, mình cứ ra ngoài kia mình quang hợp thôi, là sẽ có khí oxy đủ cho các anh chị dùng cho những hành trình dài ngày, thậm chí 10 năm 20 năm các anh chị bay lơ lửng ở ngoài không gian vẫn được. Thậm chí cả đời các anh chị bay ngoài đó vẫn được. Chỉ duy nhất một chuyện các anh chị thiếu đồ ăn thôi. Đó, vì vậy sao là chúng ta lại đi những con tàu lớn, là chúng ta sẽ dự trữ ở trên đó, và chúng ta có thể trồng được ở trên đó. Còn ở những cái hành tinh khác á, như mặt trăng á, thì sao các anh chị biết là mặt trăng không có nước. Mà tôi nói thiệt với các anh chị luôn, khi những hành tinh họ hút với nhau ở một cái trạng thái gọi là cái trạng thái ổn định đó, là tại vì cái vũ trụ mình nó đã ổn định từ lâu rồi. Nó không có cái chuyện gọi là nổ hay là không nổ ở đây nữa. Nó ổn định rồi nó mới sinh ra cái loài người mình nè. Nếu mà nó không ổn định thì nó không có sinh ra cái loài người được đâu. Tại vì những cái lực hút đó, giữa cái tâm của trái đất đó, giữa cái lõi trái đất đó và cái mặt trời đó, giữa lõi trái đất và lõi mặt trăng đó, nó đã rất là cân bằng rồi. Và nó xoay quanh ở đó, nó xoay quanh ở đây là nó dựa trên hai cái cực, gọi là bắc cực và nam cực đó. Là ở hai cái chỗ đó nó lạnh, nên nó xoay quanh, mà thiên nhiên họ tạo rất là ngộ nha. Tức là mặt trời chỉ chiếu vô lần xích đạo thôi, và nhiệt độ sẽ giảm dần cho tới nam cực và bắc cực. Và ở chỗ đó như là hai cọng dây chằng vậy đó. Và chính quả địa cầu là một cái động cơ vĩnh cửu, là một cái 500 vĩnh cửu, và nó cứ xoay vòng tròn, nó cứ xoay quanh mặt trời và nó tự thân nó xoay quanh luôn. Thì thử hỏi cái lực đó ở đâu ra? Chính là cái bắc cực và cái nam cực đó, là hai cái cực lạnh đó, để làm cho cái quả địa cầu xoay quanh trái đất, và cũng như là xoay quanh chính nó. Thì ở mặt trăng cũng giống như vậy, chứ không có gì khác. Mà theo mà tôi biết cái bắc cực và nam cực thì cái tỷ lệ nó lại không đồng đều. Giống như cái bắc cực thì nó bự hơn cái nam cực. Nếu mà nó đều thì trái đất sẽ không có xoay được. Buộc lòng nó phải không đồng đều thì trái đất mới xoay được. Chỉ có như vậy trái đất mới xoay được thôi. Mà nếu mà trái đất xoay quanh mặt trời rồi đó, thì vậy mặt trăng sao? Thì mặt trăng mà xoay quanh trái đất thì mặt trăng cũng phải như vậy thì mặt trăng mới xoay được. Nếu mà không phải như vậy thì mặt trăng không bao giờ xoay được. Hiểu không? Vậy sao quả là sao? Sao quả cũng phải như vậy thôi mới xoay được. Phải không? Mà nếu ở một cái hành tinh nào đó không, mà nó không có nước, là nó sẽ cháy như mặt trời. Tại vì sao? Tại vì cái lỗ nó rất là nóng. Cái lỗ nó có giá hàng mấy chục ngàn độ C. Nó là nham thạch mà các anh chị, nó rất là nóng ở trong đó. Mà nếu mà như từ cái nham thạch đó, phải không, ra là tới là cái tầng lục địa đó, mà trên cái tầng lục địa để mà làm giảm cái nhiệt độ xuống đó, là nó phải có nước. Nó phải có nước thì nó mới làm giảm nhiệt độ.
thì cái bề mặt các anh chị dậm chân lên đó, các anh chị có thể bước chân lên đó được đó, mà các anh chị không bị thiêu rụi đó, không bị đốt cháy đó, là ở dưới chân các anh chị đã có nước, thì nó mới gọi là không bị đốt cháy. Thì cũng giống như sa mạc Sahara thôi, tại sao người ta đi lên đó mà người ta không bị đốt cháy, là tại vì dưới chân họ có nước, nhưng mà không biết cái độ sâu là bao sâu thôi, nhưng mà chắc chắn là phải có nước. Nếu mà không có nước người ta sẽ bị đốt cháy. Như là các anh chị thử mường tượng các anh chị bước chân lên mặt trời thử coi, 30 giây là các anh chị bị thiêu rụi thành than. Đó, cái phần quan trọng cho đó mà các anh chị không hiểu. Các anh chị lại cứ nghĩ là mình tự tạo ra, mình không có tự tạo ra được, mà mình phải dựa trên cái sức mạnh của tự nhiên. Tại vì mình đang đi chinh phục thiên nhiên thì mình phải dung hòa với thiên nhiên, mình sống cùng thiên nhiên, chứ mình không thể nào mà tạo ra sức mạnh được. Chỉ có thiên nhiên mới mạnh thôi, và mình dựa trên cái sức mạnh đó để mà mình đi du hành vũ trụ. Cái đó mới gọi là du hành vũ trụ nha. Chứ còn cái các anh chị ra là các anh chị chỉ nhìn ngó là các anh chị đi du lịch ngoài vũ trụ đó. Các anh chị phóng ra ngoài đó, các anh chị nhìn ngó ngó rồi về, các anh chị đâu có biết cái gì đâu. Thậm chí như bây giờ luôn, tôi ra một cái dự án này, tôi yêu cầu trung tâm NASA đi là phóng cho tôi tổng cộng 3 cái vệ tinh lên mặt trăng để mà tìm ra nguồn nước. Và 3 cái vệ tinh đó chỉ gói gọn là 3 cái khoang thôi, 3 cái khoang độ sâu. Và khoang độ sâu ở tối đa từ 1.000 mét đó, từ 500, 700 tới 1.000 mét. Và trong 3 cái khoang đó tôi chắc chắn với các anh chị sẽ có một cái khoang tìm ra nguồn nước ở ngay dưới cái mặt đất đó, ngay dưới cái mặt cát mà các anh chị nhìn thấy đó. Mà để mà trồng cây được thì nó quá trời đơn giản đi, là nó có cái quy trình quang hợp. Khí CO2 phải không, nó quang hợp một phát. Nếu mà các anh chị muốn định cư trên đó chứ gì, là các anh chị việc đầu tiên là các anh chị trồng cây, trồng rừng đó. Các anh chị cứ trồng rừng hết đi đó. Mà đầu tiên là các anh chị phải lấy được nguồn nước lên đó, nguồn nước ở dưới đó đó, ở dưới cái mặt đất đó, các anh chị lấy nguồn nước lên. Mà nếu mà cái đất đó là cát phải không, thì các anh chị không thể nào mà dùng cái nông nghiệp gọi là xẻ kênh như là ở Việt Nam, tại vì đó nó không có sông suối. Chúng ta chỉ dùng được cái nông nghiệp thông minh thôi. Và để mà cái khu nào mà các anh chị sống được phải không, là các anh chị chỉ mỗi việc gì nhất các anh chị trồng cây, cứ cho nó quang hợp 5-10 năm vậy đó. Đầu tiên là chúng ta đưa những nhà du hành vũ trụ lên nha, rồi chúng ta bắt đầu gieo mầm ở trên đó, gieo mầm cây trên đó, rồi một thời gian sau đó cây có nó nảy nở rồi đó, nó bắt đầu quang hợp rồi đó, nó bắt đầu gọi là nó lọc đi cái dưỡng khí đó, nó là những cái lá phổi mà, nó lọc đi cái lượng khí CO2 đó. Rồi một thời gian khí oxy xuất hiện là các anh chị lên đó, các anh chị sống được rồi đó. Mà để mà lên đó mà sống được phải không, không cần bằng bộ đồ du hành vũ trụ nha, mình đi không như sống ở mặt đất này thôi chứ không có gì khác hết trơn á. Để mà sống được mà khỏi là không có bị sốc áp suất đó phải không, thì sao, thì chúng ta lại có những cái buồng áp suất. Thì cái buồng áp suất là ngày xưa Liên bang Nga có đó. Trước khi mà con người bay lên mặt trăng đó là chúng ta đi qua những con tàu, là bắt đầu chúng ta giảm áp suất từ từ, và cái thời gian di chuyển đáng lẽ là chúng ta di chuyển có thể là 1 ngày 2 ngày tới, nhưng mà chúng ta lại kéo dài. Khi mà đáp xuống mặt trăng rồi đó, chúng ta không cho người ta bước chân ra liền, chúng ta lại cho người ta ở trong đó tầm 1-2 tuần, rồi giảm áp suất từ từ cho tới một cái mức phù hợp với mặt trăng, rồi chúng ta mới đưa người ta bước chân ra ngoài, là người ta đã quen với cái áp suất đó rồi và người ta sống ở trên đó luôn. Mà trên mặt trăng nó vẫn có tài nguyên khoáng sản giống như Việt Nam thôi, giống như quả địa cầu mình thôi. Bất kỳ một cái hành tinh nào cũng đều có tài nguyên khoáng sản, chứ nó không phải là không có. Nhưng mà tại sao tôi lại chuộng định cư ở mặt trăng mà không lại là không phải là sao Hỏa hay là một cái nước, mà là một cái gì đó? Tại vì mặt trăng hồi ngày xưa là Mỹ đã đặt chân lên đó rồi, là cái định mệnh này, cái vũ trụ này, thấy không, là ông trời ông đã sắp định sẵn rồi, đã sắp đặt sẵn là chúng ta là định cư ở trên mặt trăng, là nơi đầu tiên khi chúng ta bước chân ra khỏi quả địa cầu. Mà khi chúng ta bước chân ra khỏi quả địa cầu đó, là cái nền văn minh của chúng ta đó, là cái nền văn minh mới rồi, là cái nền văn minh vũ trụ. Mà theo như mà tôi được biết phải không, là trong vũ trụ hiện tại phải không, vẫn có người ở nha các anh chị, không phải không có đâu, vẫn có người giống như mình nè. Họ cũng đang đấu tranh thôi, họ cũng đang tìm đường để mà bước ra thế giới bên ngoài thôi. Họ cũng đi tìm những người giống như mình, thì mình đi tìm những người giống như họ, và cuộc chiến có lẽ xảy ra tại đó. Mà khi đó là chúng ta đã đi rất là xa rồi, có thể hàng trăm năm nữa. Còn bây giờ là chúng ta mới bắt đầu thôi, và cái mặt trăng là điểm đến đầu tiên. Mà tôi sẽ dành 30 năm ngồi tại Hà Nội đây, ngồi tại Trung ương nước Việt Nam để tôi làm cái chuyện đó. Khi mà tôi đã đưa thế giới về hòa bình, kinh tế mở cửa ở mọi miền, là tôi mới huy động lực lượng trên toàn thế giới này để mà mình cùng nhau đi chinh phục mặt trăng.
Đó, mình đi chinh phục mặt trăng, tại vì cái quả địa cầu này, cái hệ mặt trời này là của mình, là của nhân loại mình nè. Mình không chinh phục thì ai vô đây? Phải không? Mình phải tiến ra ngoài đó. Mà nó rất là dễ các anh chị, nó không khó đâu. Khi mà các anh chị làm được cái trọng lực rồi đó, các anh chị tự tạo ra cái trọng lực của các anh chị rồi đó, rồi các anh chị lại tạo ra được cái quy trình quang hợp. Mà ở ngoài kia nha các anh chị, ở ngoài kia nó lại có khí hydro nha. Đó, các anh chị lại có thể dùng để đốt được. Nhưng mà ngày hôm nay cái nhiên liệu chạy bằng nước thì nó đã cho các anh chị rất là nhiều thứ rồi. Và cái cách còn lại của các anh chị là các anh chị chỉ cần những cái loại máy gọi là có thể tạo ra nước thôi. Ở ngoài không gian mà máy đó, nó vẫn có khí hydro. Và các anh chị làm sao để mà các anh chị tạo ra nước để các anh chị có thể bay đi xa một chút nữa. Thì cái chuyện đó mình bàn luận sau. Cái chuyện trước mắt đó là các anh chị nên thám thính ở mặt trăng, là các anh chị nên đưa những cái mũi khoan lên đó. Chúng ta không đưa con người, chúng ta đưa những mũi khoan lớn đó, để mà nó khoan sâu xuống dưới mặt đất của mặt trăng, để mà chúng ta nhận định được chỗ nào nước nhiều, chỗ nào nước ít. Đó, chúng ta bắt đầu phân tích cái thềm lục địa của mặt trăng như thế nào. Chỉ có những mũi khoan mới làm được chuyện đó thôi. Và những mũi khoan đó họ không cần có người, đâu có cần người đâu. Các anh chị cứ phóng lên đó thôi, thất bại lần này phóng lần khác. Mà khi mà kinh tế đã mở cửa rồi, thế giới đã đi vào hòa bình rồi, người ta không có dành tiền của để đánh nhau nữa, mà người ta dành tiền của đi vào cái chuyện đó đó. Cái chuyện mà chinh phục mặt trăng thì nó sẽ dễ hơn. Chứ hồi ngày xưa mà nói chinh phục mặt trăng hai bên còn đánh lộn đó. Các anh chị còn dành biết bao nhiêu tiền của ra để mà sắm trang thiết bị vũ khí để mà đánh nhau đó, chỉ để làm chuyện đó thôi, chỉ để đánh nhau thôi. Thì các anh chị đâu có còn thời gian nữa để mà đi chinh phục cái chỗ này chỗ kia. Các anh chị sẽ không bao giờ làm được chuyện đó. Tại vì nó quá mất thời gian rồi, hai bên cứ đấu đá nhau mà làm sao mà chinh phục được. Mà khi mà hai bên không đấu đá nhau nữa thì tiền của vô dư ra đó, kinh tế phát triển đó, chứ là bên nào cũng giàu. Vậy thì tiền của vô dư ra làm gì? Nếu mà tôi không hướng cái thế giới này đi lên mặt trăng, hướng thế giới này ra vũ trụ bao la, thì không lẽ tôi để cho cái thế giới này lại tiếp tục khi mà giàu có lên lại quýnh lộn tiếp? Buộc lòng là tôi phải hướng mọi người ra ngoài cái thế giới bao la, trong khi tôi là người uy tín nhất, tôi là người có thể nói được với hai bên. Vì vậy tôi mới yêu cầu là làm cái 520 cực đó, rồi chúng ta tiến ra mặt trăng. Chúng ta sẽ định cư ở trên đó, và cái đời con cháu chúng ta sẽ có người bước chân lên trên đó, sống ở trên đó như là sống ở địa cầu. Và vũ trụ bao la thì họ luôn thử thách con người ở cái chỗ là họ luôn giấu đi những cái nguồn tài nguyên, tức là mắt thường mình không thể nào nhìn thấy được. Ở đó có thể sống được, nhưng mà mắt thường mình không thể nào nhìn thấy được. Những cái công nghệ gọi là tầm thường thì không thể nào mà khai thác được. Làm sao các anh chị nghĩ rằng có thể trồng được một cái cây ở trên mặt trăng trong khi không có nước? Nhưng mà sao các anh chị biết là trong đó không có nước, ở trong lòng đất không có nước? Đấy không? Nếu mà nó không giống quả địa cầu thì không thể nào mà cái hệ mặt trời không thể nào ổn định được các anh chị. Chính vì nó quá trời giống nhau đi, các hành tinh đều giống nhau, chỉ có mặt trời là không giống thôi. Thì như vậy là chúng ta mới có thể ổn định ở đây. Trái đất có thể là 365 ngày là một vòng giống vậy đó, nó quá ổn định rồi. Còn mặt trăng thì một tháng là rằm đó là có thể là hiện diện một lần, nó quá ổn định. Là vào ngày mấy là mặt trăng hiện ra. Nó hàng ngàn năm nay là nó đã là như vậy rồi, nó ổn định là mấy ngàn năm rồi, chứ không phải là nó mới ổn định gần đây đâu, phải không? Vì nó rất là ổn định hàng mấy ngàn năm trước rồi, nên nó phải giống nhau thì nó mới hút nhau được, phải không? Và nó lại có hai cái cực ở bên ngoài đó, hai cái cực lạnh đó, Bắc cực và Nam cực đó. Thì mặt trăng cũng như mình thôi, mặt trăng cũng giống hệt vậy thôi, không có gì khác hết trơn á. Mặt trăng cũng giống hệt vậy đó, thì có hai cái cực lạnh đó. Mặc dù hai cái cực lạnh đó là không phải là đóng băng, tại vì nó ở xa mặt trời rồi, với lại là cái địa chất ở chỗ đó khác, cái địa chất chỗ mình khác. Nước thì nó lồi lên mặt đất nên là nó đóng băng, mình thấy được ở ngoài mặt đất. Còn cái địa chất ở đó nó đâu có biển, nó toàn là đất liền thôi. Và nước nó không lồi lên mặt đất thì sao các anh chị biết nó không đóng băng ở dưới mặt đất? Chắc chắn với các anh chị nó phải đóng băng ở dưới mặt đất. Nó có những cái dòng sông ngầm ở dưới đó, làm sao mình biết được? Thậm chí như đáy đại dương đi chăng nữa, cách xa cả mấy ngàn mét ở dưới nó có những dòng sông ngầm đó. Không, cái chuyện đó là chuyện hiển nhiên, cái chuyện đó là chuyện tự nhiên thôi, quy luật tự nhiên thôi. Thì các anh chị tưởng tượng như là cái mặt đại dương của mình đi là một cái sa mạc đi, mà ở dưới đó là một cái đại dương, thì các anh chị thấy sao?
Tại vì sao? Tại vì cái gia tầng địa chất của người ta đó là người ta đã định hình như vậy rồi, vũ trụ đã như vậy rồi, tức là vũ trụ sẽ nâng cái cấp độ khó lên để cho các anh chị đi chinh phục vũ trụ. Và có lẽ là tôi là cái người được gửi xuống để mà hướng dẫn các anh chị đi ra ngoài đó, tại vì chỉ có tôi mới hiểu, các anh chị không bao giờ hiểu được. Các anh chị luôn muốn chinh phục thiên nhiên, nhưng mà các anh chị không bao giờ làm được chuyện đó đâu. Tôi thì tôi sống trong thiên nhiên thôi, và tôi dung hòa với thiên nhiên, và tôi mượn cái sức mạnh thiên nhiên để mà tôi phát triển loài người, tôi phát triển cái nhân loại của mình. Chứ tôi không phải là tôi đi chinh phục thiên nhiên, tôi đâu có rảnh đâu, mà lại sức tôi cũng không đủ nữa, tôi có mấy chục năm cuộc đời thôi, làm sao mà tôi chinh phục thiên nhiên mấy chục ngàn năm, làm sao tôi làm được? Tôi không làm được chuyện đó. Và tôi chỉ dành cái thời gian ngắn ngủi của mình thôi là để đưa nhân loại đi ra thế giới bên ngoài, chỉ mấy chục năm thôi, là qua đời sau ai muốn làm gì làm, giống vậy đó. Mà khi mà chúng ta mà tiến lên mặt trăng rồi đó, khi mà chúng ta đã trồng được những cánh rừng rồi đó, thì chúng ta lại càng dễ khi mà đi qua bên sao Hỏa. Nó từ mặt trăng bay qua sao Hỏa nó rất là gần, hoặc là bay qua những cái sao khác vậy đó. Nhưng mà các anh chị cứ an tâm ở cái chỗ á, là sẽ không bao giờ có những cái cuộc chiến tranh ở ngoài vũ trụ đâu. Các anh chị không đánh người ta thì thôi, chứ người ta không đánh các anh chị đâu. Tại vì ở đây là mình là nhân loại, mình là cái nguồn, cái nền văn minh nhất rồi, mình là trời sinh mình ra là đứng số 1 rồi. Vậy chỉ có mình mới đi ra thế giới bên ngoài được thôi, chứ trong cái hệ vũ trụ bao la, cho dù có con người họ cũng chưa làm được chuyện đó. Mà nếu mà họ làm được chuyện đó, họ đã tới chỗ mình từ lâu rồi, chứ họ đâu có đợi, họ đâu có đợi mình tới cái chỗ của họ. Như vậy mà nếu mà sau này mà mình tiến ra bên ngoài đó, mình đi định cư ở những cái hành tinh khác đó, nếu mà có gặp người ta đó thì liềm ơn liềm phước đừng có đánh lộn giùm tôi một cái. Mà nếu mà có đánh lộn, nếu mà bí bức quá thì mình đi hành tinh khác, tại vì mình đất đai mình còn nhiều, mình đừng có đánh lộn với người ta, chỉ mất công lắm. Mà rồi mình sẽ gặp khi mà mình đã thống nhất cái hệ mặt trời rồi đó, khi mình đã định cư rồi, mình đã chinh phục hết hệ mặt trời rồi mình sẽ gặp. Tại vì mình tiến ra những cái hệ khác, mà càng xa cái mặt trời chừng nào á, phải không, thì những cái hệ khác nó lại có người ở, mà chỗ đó nó thô sơ lắm. Tại vì chỉ có hệ mặt trời là cái nơi định hình đầu tiên, là cái nơi ổn định đầu tiên cách đây mấy chục vạn năm vậy thôi. Còn những cái hệ khác thậm chí bây giờ nó có những cái ngôi sao nó còn nổ tung ra đó, tức là nó chưa có ổn định. Thì theo như cái kính thiên văn học của các anh chị hay quay rồi, các anh chị hay thấy được cái cảnh đó đó. Những ngôi sao nổ tung đó là tức là những cái hệ khác đó là nó chưa có ổn định về cái nguồn lực, tức là một bên hút một bên đẩy đó, là nó chưa ổn định, là nó đâm ra nó phát tán và nó nổ, nó phát nó gọi là nó giải tỏa căng thẳng giống vậy đó. Còn mình ở bên đây mình đã quá ổn định rồi. Mà nếu mà để dành thời gian mà chinh phục mặt trăng thì tôi nghĩ chắc ít nhất cũng phải mấy chục năm. Nhưng mà nếu thế giới đi vào hòa bình đó, thì tôi nghĩ chắc không quá 15 năm. Không quá 15 năm là mình sẽ trồng được những cánh rừng ở mặt trăng. Nhưng mà các anh chị nên nhớ nha, trồng rừng ở mặt trăng á, theo mà như tôi đoán không sai đó, phải không? Là cái áp suất ở trên đó nó nhẹ hơn là cái áp suất ở trái đất của mình. Mà nếu mà các anh chị trồng rừng ở trên đó, phải không, là cái cây nó sẽ phát triển nhanh hơn. Chúng ta trồng càng nhiều càng tốt, tại vì nó sẽ quang hợp và nó sẽ lọc cái không khí tại đó. Và chúng ta sống trong những cánh rừng là sống tại đó, sống dưới chân những cái tán cây đó đó. Chính những cái tán cây đó sẽ lọc cái không khí và sẽ đưa cái khí oxy quay trở lại. Đó, chỉ có cái cách đó thôi thì mới có sự sống được. Với lại cái cách mà chúng ta làm giảm áp suất đó thì nãy tôi đã nói rồi đó, là khi mà chúng ta đặt chân lên mặt trăng rồi đó là chúng ta sống á, là chúng ta quen với cái đó luôn. Chúng ta có thể phát triển y như là trái đất, không có gì khác. Chỉ có duy nhất một chuyện mà chúng ta có thể gọi là các nhà cao tầng thì cái đó hên xui rồi nha. Tại vì dưới mặt trăng ở dưới nó, ở trên bề mặt nó toàn là đất thôi, mà ở dưới đó nó có nước. Mà nếu mà chúng ta một khoan mà đục một phét mà giữ tợn đó, phải không, là mặt cái nước đó nó trào lên, phải không, là cái như rồi nó sụp hết trơn đó, chứ không phải chơi đâu. Thế vậy đó, giống như các anh chị đi sao Hỏa đi, ở dưới đó có nước, mà ở trên này mà các anh chị mà khoan đục một bể cái bề mặt nó rồi đó, phải không, là rồi là cái như các anh chị chuẩn bị xuống biển đi, nó sẽ sụp xuống đó, chứ không phải chơi đâu. Tức là mình không làm cái nết cũ, mình không thể nào mà phát triển như trái đất được. Vì vậy chúng ta cần những cái gọi là đầu tiên trước khi mà chúng ta bước chân lên đó, là chúng ta cần phải thăm dò cái địa chất của nó. Chúng ta thăm dò cái địa chất của nó bằng cái cách là chúng ta khoan lũng cái bề mặt của nó luôn, của mặt trăng đó, để mà chúng ta thăm dò địa chất.
Mà cái chuyện này tôi nói thiệt với các anh chị còn đưa con người lên đó được mà. Cái chuyện này có nhầm gì. Cái chuyện này các anh chị làm được. Thôi 20 phút rồi, để tôi đăng lên đi rồi tôi quay video clip khác.